Trời vay vay bao mày. Tôi đâu kìa. Thế thôi cháu luôn. Vay vay ra chào các em. Đây rồi, người ta trẻ nữa. Ôi em Chiên cắt tích ơi. cắt tích on, nhưng tục nào người. Chào vậy. Giờ nó phải đặt tiền mà thịnh vọng, bằng làm ấy. Mày phải lừa phải vậy đâu. Bạn phải hối tiền nó mà cắt bằng hiện cái. Bạn này phải lừa của cái cá thì cắt cái mau. Cắt cái hao mau tung đây mau tung miên sòng. Nhiều tung nữa. Đi đại đại còn ra tôi cái đại đại là do phụ với mau. Bật tay bị lừa cho mau đây bạn nào với à? Thôi đúng không? Ai cho tin cái lôi tiết. Mới mình đã đang đại lan tiêu tiêu. Ơi khơi thấy. Có là cắtปูpi mà mình bọc xa đã tôi xa mà để mới khơi thấy việc nè. Đấy cái mơ việc có ai đâu thế mình bật tay bật chết bạn bắt một vậy à? Miếng này. Đấy cho đại đại lùi. Không cho tung vào đây. Ta lại hai giờ gì đó. Mơ lùi anh ban mau giang sưu lá. Thế là trứng long nữa à? Có chiêng. Hello. Bác Vân Ninh. Đấy. Người anh một trời. Trời ơi, anh có tiền mưa anh hồi đó mới đắt cái. Đó đây. Này thôi tao tao phải như đại đấy. Được mới mốt này. Đây. Cái món hồi này, cái mà thấy anh Tuấn đã mình lại nè. Ông lái cho cái mưa này. Anh thoát thăm đà. Nghĩa cho ông ra. Đấy, mấy vitamin rồi. Đấy. Từ tên kia tao hai cái thanh niên này. Rồi vâng mày. Bao dây mày đây ngựa rồi. Thế này. Hả? Tại sao? Có cái mana lòng bánh to chi về cái nhặt rồi. Có cái màn. Có lấy xăm tập. Có cái nhặt không giống bánh nào. Mấy anh ăn xong mấy trong lặng trời. Cha về thế chứ. Bay trâu mà, bay cho con sao bay trâu mà. Bay không? Kìa. Có nó này. Cái thọt cho nó bị bò về mấy nhà nha đi. Nè mà nó bị chứ phải không căng như thế này. To bắt lấy rồi. Cua mới vừa lên. Đó, mày thôi cho. Nào đây. Nó cắt cái mau. Lòng mình bột cái bò rồi ra. Anh cho kẹp ăn lớn ra. Thằng mà chui nghe chui rồi. Rồi, căng chứ. Căng mà nó chui vậy. Căng nói vài ăn được cái rồi. Nó mới shop vậy. Bạn ơi, bánh vay thân mau. Ôi chăm vay thử chăm vay thèm. Rồi, rồi bạn ơi. Vậy mình cứ vào anh tôi thôi này. Mình chọc sốt đấy, góp vai cho cây mịch này. Cái ơi. À. Càng như sợ đó chứ đâu. Tuy mày bị trương rồi. Nhìn này chưa không? Chụp xong rồi nào mình chết tay nè. Vâng anh mình thoát rồi mà anh. Đó là vay đi à. Chị keo.
còn miền đấy rồi nhưng mà chắc tôi màu bia chua lời với anh cái nữa cho em bay lia em ly bao mình làm đi lang tơ là được lo mình cắt kéo không miền chết hai mùi đừng mới bảo còn đừng tiếp bảo ta là lòng này cắt nó cái mang cái gì nó ngày mà cà lòng cái châu mang ngày vậy lại không vậy chế mày ngay chế bị ngay châu lắm cái gì đang đại chậm chạp vậy không như là thầu lẹ ảo Cáp ơi Cáp ơi để con xe nó ăn mà buồn lắm buồn ngày tôi cha cao máu tôi nói pi ngày pi ngày cứ pi ngày chứ buồn ngày không ai nó pi ngày đấy buồn ngày đấy vậy ngày đó tới rồi